Chào mọi người, hôm nay mình sẽ đi thu hoạch khoai lang. Cái này thật ra là mình trồng để mình ăn lá, nhưng mà từ hồi trồng tới giờ không có ăn được bao nhiêu hết. Để coi coi nó có củ hay không nha. Bây giờ đây, củ và bộ không có rồi. Nghe cái củ khoai củ này. Và bộ chỗ này túi này cái bộ không có củ rồi. Tôi chặt con trùng con trùng bị chà bá không có củ rồi. Wow, cũng có được một củ đây. Khoai lang tím nha. Ồ, củ nữa nè. Con trùng cho nó vô đây. Mình tính chưa có thu hoạch liền, mà tại vì bây giờ thấy khoai nó bị lạnh, nó héo lá hết rồi. Đây, cái này là cái củ này, ngày xưa này mình trồng, mình trồng từ cái củ đó. Đây củ này, hồi khoảng mùa đông á, mình lấy mua củ về xong rồi mình ngâm nước cho nó ra rễ rồi mình trồng xuống. Rồi nó cũng nhỏ nhỏ tí ho này, là rễ chứ không phải một cái mình để qua bên này. Rồi thử cái bụi này coi sao. Bộ chắc cũng không có củ rồi. Một lát nữa mình là rễ chưa thành củ được. Có cái rễ bự. Cũng ra được cái củ này.
Rồi bây giờ mình đang lặt cái đọt lan này, tối nay ăn lẩu. Lạnh mấy bữa cái trời nó lá nó bị béo hết rồi.